cái đứa con xem có công việc làm ở gần nhà nó dễ hơn. Mình làm ở dưới thì cũng ổn định thôi, nhưng mà xa nhà quá. Đi hỏi cái đứa con xem có công việc gì nhét vào làm ở gần tí, đi lại nó dễ tí, gần nhà nó thuận tiện hơn. Con chuẩn bị đi làm á? Vâng, con chuẩn bị đi làm. Ngày nào cũng đi ạ? Vâng, thì cấp trên nó không cho nghỉ đâu ạ. Con ngồi đây bố hỏi đi. Vâng. Có gì không bố? Bố muốn hỏi là con đang làm cái công việc này, thì bố muốn hỏi là xem có chỗ nào xin cho bố để bố làm cùng con. Thì bây giờ con cũng đang làm bên đường kia mà nó việc khó quá, biết bố có làm được không? Thế có công việc gì nhẹ nhẹ thì cho bố vào làm ấy đấy được không? Thì bây giờ con thì không quyết định được bố ạ. Thì còn có cấp trên của con nữa cơ thì mới quyết định được. Bây giờ thì công việc nhẹ thì giờ cũng chưa có công việc gì. Bố muốn làm ở nhà nó gần con, xong gần vợ nữa thì đi lại nó gần nó dễ. Bố đi làm xa thì cũng được thôi, nhưng mà lâu lâu mới về một lần, chỉ xin người ta nghỉ được 1-2 ngày, 3 ngày là cùng rồi. Thì muốn hỏi con xem có cái công việc nào nó nhẹ nhẹ để cho bố làm ở cùng nhau thì nó cảm thấy nó thoải mái hơn. Vâng, nhưng mà bố vừa về về đây thì bố cứ ở nhà nghỉ ngơi đã. Thì từ từ để con tính. Bây giờ thì con cũng không quyết định được mọi chuyện đâu bố ạ. Bố ạ, thì giờ bố từ để con hỏi cấp trên cho đã. Thì bây giờ bố cũng có tuổi rồi, thì công việc nặng nhọc thì con sợ bố không làm được. Nặng nhọc thì bố không làm được rồi, bố chỉ là con đi xem công việc nào nó nhẹ nhẹ để cho bố làm thôi. Nếu mà công nhân làm ấy thì con mới dám tuyển, còn công việc khác thì con chưa dám. Bây giờ chỉ như tuổi bố ấy thì vất vả quá thì cũng không làm được. Thì con thử xin cấp trên xem có làm được chứ. Đấy con ạ, bố con nói đúng đấy. Xem công việc gì nhẹ nhẹ cho bố con làm ấy đi. Bây giờ già rồi cũng không cho muốn đi xa nữa. Vâng, để con hỏi cấp trên ra đấy. Như bố bây giờ ấy thì quản lý bên công nhân với bên đầu ấy thì được, nhưng mà con cũng chưa dám quyết định. Cái này còn có cấp trên quyết định cơ thì con mới dám. Vâng, thì con cứ đi hỏi cấp trên xem có được thì cho bố ở nhà làm gần nhà. Vâng. Gần mẹ với gần các con cũng được. Vâng, để con hỏi xem đã mẹ. Thế hôm nay cấp trên nó có xuống công trình này làm không? Không xuống đâu bố ạ. Yeah. Thế con có số cái đội cấp trên thì con điện xem. Thì bố ạ, cái này không gọi được đâu. Thì con phải trực tiếp lên gặp các sếp bằng bạc đó. Bố tưởng là nếu mà gọi được thì gọi xem người ta nói như thế nào thì cho bố nếu mà gọi được thì bố không phải đi làm xa nữa, bố làm ở gần nó nhàn tí. Đấy, con phải cố gắng hỏi cấp
cũng không khó chứ. Công việc cũng bình thường thôi, làm cũng nhàn thôi. Thế muốn lương ở dưới có cao không? Lương ở dưới thì không tăng ca thì nó cũng được 20 triệu, nhưng mà tăng ca là được hơn, nhưng mà bố không đi tăng ca đâu. Thế con ạ, con cứ cho bố con đi vào làm trước đi, xong rồi chắc người nhà chắc mai cấp trên cũng cho đi làm mà. Thì Cũng cái, cần hỏi mai cấp trên xuống rồi hỏi sao. thì cái này con cũng chưa dám quyết định luôn đâu mẹ ạ. Thì nếu mà cho đi làm luôn đấy, mai họ xuống mà biết đấy thì họ sẽ đuổi việc con đấy, hoặc là kỷ luật con đấy mẹ ạ. Mẹ của con nói cũng đúng mà, đằng nào cũng người nhà thì trông đồ rồi là quản nhân viên thì nó vẫn dễ hơn, nhưng người ngoài trông đồ ấy thì sợ nếu mà nó xảy ra nó mất cái gì ấy thì lại con lại cũng khó khăn ra. Vâng, con cũng biết điều này, nhưng mà phải có cấp trên đồng ý một câu thì con mới dám nhận. Vâng. Thì quản lý này nó cũng phức tạp cơ bố ạ. Như quản lý nhân viên ấy thì nó cũng nhiều với lại đồ đạc ấy. Một khi con đã nhận bố ấy, mất cái gì ấy thì con phải chịu trách nhiệm hết. Đúng rồi, chẳng qua là bố chỉ là lo cho con, là sợ là người ngoài trông nó không bằng người nhà đi trông, thì bố mới nói thế thôi. Vâng. Nhưng mà bố vẫn nghĩ là phải để con đi hỏi cấp trên, nó được thì mình mới được làm, nó không được thì mình cũng không được vào làm đấy đâu. Vâng, Qua hỏi, con sẽ nên hỏi cấp trên thôi. qua hỏi gợi ý Lúc thì nào con cấp trên mới hỏi xuống thôi. mới được hỏi. Thì bây giờ con mai con bán con sẽ lên thẳng công ty để hỏi. Thế con có số điện thoại điện cho cấp trên xem. Thì Được bây không? giờ họ đang làm việc ấy thì con điện thì họ cũng không nghe máy đâu mẹ ạ. Thế à? Vâng. Đúng rồi, bây giờ nhưng các cán bộ ai cũng thế thôi, ai đã được đi vào làm mới biết, còn đang làm việc thì mình biển thì người ta không nghe máy mình đâu. Con biết mà. Cái công việc của con mẹ có biết đâu, tưởng là gọi điện lúc nào cũng được. Đấy, con mới bảo bây giờ ấy thì biển đi thì đôi lúc họ cấp trên ấy không bắt máy luôn. Thì từ từ để mai con phát lên thẳng công ty để hỏi và xin việc cho bố xem có được không đã. Mà con cố gắng xin xem cho bố làm ở gần nhà. Già rồi cũng mẹ cũng không muốn cho đi xa nữa. Vâng, con sẽ cố gắng mẹ. Thôi, bố mẹ ở nhà nhé, con đi làm giờ cũng muộn rồi. Thì con đi làm đi. Thế con đi từ từ nhá. Vâng, Đi về cơm trưa nhà đi. vâng, về đi con ở đây ạ. Thế biết không không sao vậy. Vâng, Con đi từ từ nhá. vâng, cái điện thoại. Thế đi làm con điện thoại. Con đi đây, bố mẹ ở nhà nhé. Con đi làm đi. Con đi làm từ từ nhá. Vâng, bố mẹ ở nhà nhé. Con Nếu nắng quá phải nghỉ, tìm chỗ rông nghỉ nhá. vâng, con biết rồi. Con đi đây. Cái đứa con của mình kia đi làm cái công việc này mới thắng được bao nhiêu tiền lương nhỉ? Cái này em không được hỏi con đâu. Không được hỏi à? Vâng. Ngày nào cũng thấy đi là cũng vất vả đấy, làm cái công việc này cũng phơi nắng đấy, đi giám sát công việc này nó Đi giám sát công việc cũng vất vả nhưng mà cũng làm nặng mà. cũng chỉ cầm sổ sách xong là
sát đối, chỗ nào không nên là không đúng kích thước là nó bảo nhân viên làm thôi, nhưng mà cũng phải đáng đấy. Nó có công việc làm thì tốt rồi, sợ nó không có công việc làm thì thôi. Cái đứa con của mình là nó làm việc như thế này mà không thấy cái đứa con đón người yêu về nhà mình lần nào à? Hôm nọ cái đứa hai đứa cháu cũng bảo công nhân của đứa con cũng em cũng về thăm một lần, nhưng mà làm cơm rau chín rồi hai đứa cháu nó bảo ăn cơm không thấy ăn, nhưng mà cũng bảo công nhân của đứa con thôi, không phải người yêu đâu. Thì tầm tuổi này là nên lấy vợ rồi đấy. Đấy em cũng khuyên con lấy vợ, con bảo cũng bảo từ từ. Công việc thì vẫn làm nhưng mà mình cũng phải bảo nó là đi kiếm một con vợ đi, mai mốt thì hai vợ chồng già rồi thì chưa thấy mặt con dâu ở đâu, con cháu ở đâu. Đấy, em cũng bảo tốt rồi, bảo lấy vợ xong có một đứa cháu cho em ở nhà chung cơ, vì ở đây thì không có mình, có cái gì làm thì em thấy buồn lắm, mà khuyên con rất rồi con cũng bảo từ từ đã. Cái hôm nọ hai đứa là việc thăm Và hai đứa về thăm em cũng ốm nó không điện cho anh. xong con xin nghỉ 2 ngày, xong là hai đứa cháu bảo con thấy con đi chấm cung rồi nó cũng nghỉ, cung xong nó cũng nghỉ, xong nó xuống thăm. Thì hai đứa đấy là cũng nhân viên của cái đứa con thôi, không phải là yêu gì đâu ạ. Chắc không phải đâu, không cũng không biết được, em không biết là thế này con đi làm em không biết được. Đáng lẽ là nó về nhà mình nó phải ăn cơm với gia đình thì mới phải là người yêu, không thể ăn cơm chắc cũng không phải là người yêu đâu. Đấy, em bảo con làm cơm rau chín hết rồi, nhưng mà hai đứa cháu gái này bảo không ăn, bảo hẹn lúc nào xuống mới ăn, thế này cũng không biết nên bảo thế nào nữa. Nó không ăn là nó không ăn. Đứa con của mình cũng không phải là kém, nó phong độ lắm nhưng mà chưa lấy vợ. Chắc nó công việc nó không chịu ổn định, nó chưa ngồi thôi. Công việc nó chỉ ổn định thế thôi, nó làm nó có việc làm như thế là được rồi. Cũng còn bây giờ chỉ lo mới lấy được một con vợ là nhà mình ổn định rồi. Em cũng khuyên đến cỡ rồi, nhưng mà nó bảo để tiền mua đất làm nhà cơ, xong nó mới lấy vợ. Cái này bảo nhà trọ nó bảo chưa lấy. Cái việc lấy vợ ấy là em phải bảo con mình, còn anh thì anh chỉ nói sơ qua thôi. Thì em phải bảo con mình là phải đến tuổi rồi, bây giờ tầm tuổi này là phải nên lấy vợ, không thì mai già qua lứa thì không ai lấy đâu. Nếu mà có lấy thì cái loại nó khí phận nó choai choai thì không cùng lứa thì mai mốt nó không ở được với nhau đâu, thì nói một hai câu là nó lại đi thôi. Thế em cũng bảo con trai suốt rồi, Phải lấy cùng lứa. bảo mai già thì không có ai lấy, con Mai- bảo từ từ. mai Thế kia này nó vì già. sao nói thế thì em cũng không biết nên nói thế nào. Nhưng mà nó già đi ấy, qua lứa ấy thì là cái loại trẻ về thì không được đâu. Thôi chỉ con thôi, mình cũng khuyên hết cỡ rồi, kể nó lấy lúc nào thì lấy thôi. Mình ép con quá thì con cứ lấy về tí này không nên để trách mình cũng không được. Nó từ từ nó tìm hiểu đứa nào nên nó mới lấy đấy. Em từ con đón em về đây có được vào nhà trong không? Cái nhà trong ở trong khe đấy. Trước em với con ra đây đấy, xong
nhưng mà em cũng đi một lần để cho đi bán. Bây giờ lâu thế này chắc cái món lúa chắc nên lấy đi bán rồi đấy. Dạ thế anh cũng lâu không được về nhà, thì hôm nay chắc là anh đi vào nhà trong xem nó có ai làm phá nhà mình không, sợ là người ta phá cái nhà của mình. Thì cái chỗ đất đấy thì đất của mình cũng phải mất tiền mua đâu, nhưng mà mình phải giữ, không cho ai sơ kiếm vào. Chắc em phải đi xem Chắc số đất kia. chắc có nhà có giao đấy chắc không ai dám phá đâu. Mình không biết được đâu, mình lâu lâu mình phải đi vào xem chứ, hay là em đi theo anh đi vào nhà trong đi nhỉ? Thì anh không làm gì thì anh đi xem hả? Nhau đi xem. Em đi em còn nấu cơm để con. Là xem nếu mà có rau có gì thì vặt để đi bán. Em cứ đi xem đi, em ở nhà. Em không một mình anh đi xem, đi xe đi nhanh mà. Vậy anh ạ, bây giờ nếu có rau thì cũng không phải ngày chở cũng bán được đâu. Anh cứ đi xem, nếu to thì lúc nào chở mới lấy đi bán, rồi anh đừng lấy về nhá. Lấy về cũng bán được đâu. Cùng nhau đi, cho anh đi cùng nhau đi vào nhà trong đi. Anh cứ đi đi, em còn ở nhà nấu cơm để con đi, em thì mấy nữa ăn. Anh Thế, đi về muộn không kịp nấu. thế anh đi vào nhà trong xem đất rau như thế nào ấy, sợ người ta phá nhà của mình. Vâng, anh cứ đi xem. Em ở nhà nhá. Vâng. Cùng đi xem đất của mình á. Đây, đi xem cái số đất của mình á. Lâu ngày sợ người ta phá này. Anh đi từ từ nhá. Vâng. Đường dạo này không biết đi dễ hay đi khó nữa. Ơi, đi đóng cổng nhá. Em gia đình hai em ấy giờ đang học lớp mấy hả? Một đứa học lớp 11, một đứa học lớp 8 anh ạ. Thế nhà em ở khu nào? Nhà em ở khu trong kia. Mà anh hỏi để làm gì? Để anh cần biết. Biết để làm gì hả anh? À, em là công nhân của anh thì anh hỏi để biết thôi. Vâng, em cảm ơn anh đã quan tâm đến em. Mà gia đình bố mẹ vẫn khỏe chứ? Vâng, bố mẹ em khỏe thôi anh ạ. Hết rồi. Xe đây thôi. Hết rồi cái khu này. Dù lâu ngày không đến này, nhà này cái khu này giờ hết rồi. Đỗ sai rồi. Các tí về là bảo vợ là hôm nào đến chợ là bạn đi bán thôi.
Nhà này dởm hết rồi. Nhà này lâu không ở. Múc hết rồi. Không ai phá của mình, thì mình dân ở đây cũng tốt thôi. Này vợ đi về, đi theo con ở nhà này cứ bỏ thế thôi. Mai kia mình vẫn phải giữ cái đất này để mình dùng. Số đất này mai mình cũng để cho con thôi, mai ra mình không làm được cũng để cho con thôi. Không phải ít đâu cũng nhiều chứ, mình không phải mất tiền mua đâu mà mình phải quản. Bây giờ mình phải giữ, không cho ai đụng vào. Đi xa một tí mà mai mình nuôi cái gì cũng được. Mai già mình ở nhà, không đi làm ăn, không đi làm thuê, không đi công ty nữa, là mình về là hai vợ chồng già lại vào đây ở, để cho con, nếu mà mình mua được đất để làm nhà để cho con ở nhà, hai vợ chồng già vào trong này lại mua dê, mua lợn để nuôi. Ở trong này khuất mới không bị dịch. Ngoài trung tâm kia thì đông người, nó phức tạp lắm, không nuôi được cái gì đâu. Xem rau các loại. Đối này đẹp thật. Này, đến chợ là lấy đi bán là tốt rồi. Rau này đẹp đấy. Mong đến chợ sớm là hôm nay thứ mấy này, ngày mai ngày kia chắc là đến chợ thứ năm rồi. Đến chợ bảo vợ về vặt cái vườn rau này đi bán thôi. Tốt thật đó. Phải nhiều nữa. Ít thì nhưng mà nó sai nhiều, nó còn cái dàn này còn không tải nổi, mà cũng không thấy sai nhiều mấy, mà sai thế cũng là nhiều rồi. Dàn mướp kia ôi nhiều, mướp này cũng sai rồi đấy. Dàn hoa rồi có quả rồi kìa. Mình vợ ở nhà đủ vặt cái bọn rau này đi bán á. Cứ tưởng không được ăn cũng trồng nó cũng lên, nó cũng sái ác phết đấy. Nên là việc con gái đi bán rau là cứ vặt đi bán thôi. Nên là việc của mình làm việc khác thôi, con trai anh làm việc khác thôi. Nên chỉ có vợ là về vặt đi bán. Rộng thật đó. Cái bọn gừng này mọc rồi, lên cao rồi, giờ mới mọc lên. Này về chắc phải bảo vợ về cao cái bọn cỏ này cơ. Này lên nhiều lắm nhưng mà nó rộng quá. Về nhà thôi. Ôi giời hết rồi. Chắc vặt một tí rau, rau muống chua kia về, xong là đi mua cá về nấu ăn. Lâu không được ăn cá nấu với rau muống chua rồi. Vặt một tí về để nấu ăn, lâu không được ăn thấy thèm.
mẹ già xong thì bẻ vứt đi, lấy cái non về ăn này. Bạn già này mà nó mọng mới tốt. Hết rồi còn kìa. Không ai ở đây cào cho nó quang nữa. Không thiếu rau ăn nữa rồi, bây giờ thừa rau ăn rồi. Không ở nhà, mình đi làm việc. Tí rau mình rau xanh cũng phải mua ở công ty đấy. Thôi, thế thôi về thôi. Yêu nấu canh này, canh chua chua về. Nóng thế này nấu canh chua chua về ăn ngon lắm. Thôi, về thôi. Ôi, cái bồn đố này nhiều thật đó. Đẹp thật đó. Đi bán cũng được nhiều tiền đấy. Cả ngọn bí này, các triệu bí cũng sai rồi. Nhiều thật đó. Ô, bên này cũng sai nhiều thật đó. To có bé có. Cũng là một bó 10.000 là 10 bó 100, 20 bó cũng được 200 rồi. Bảo vợ về phạt đi bán thôi. Cái để thế này là mai ra bỏ nó cũng phí. Tốt nhất là và đi bán thôi. Trồng để bán thôi. Bán vợ đéo lấy đi bán, có phần còn già gì, già người ta không lấy đâu, nó lấy non non vừa tầm cơ. Ôi về thôi. Bây giờ mọi người cơm rau chín hết rồi. Tôi thấy con về ăn cơm đấy. Thấy chồng nữa bảo vào trong xem nhà xem vườn, đến giờ còn chưa thấy về. Bây giờ cũng phải về chứ mọi người. Vào trong kia đi không biết về nữa rồi. Hay là các bọn nhà họ nó sửa hay sao? Chưa thấy về. Con trai cũng đến giờ thấy về. Con canh cái con ngủ hết rồi. Mình thử gọi xem mình đến đâu.